Tôi sẽ nói thiệu đến các bạn nội dung của chương 5, phòng chữa các chứng bệnh cùng phát sinh theo bệnh tiểu đường. Chúng ta sẽ mở đầu chương 5 bằng mục 124, làm gì để phòng chữa bệnh tim mạch mang tính tiểu đường. Nhờ sau khi phát hiện ra cách chữa tiểu đường bằng insulin và thuốc kháng sinh, tỷ lệ tử vong do nhiễm độc toansetol và viêm nhiễm giảm đáng kể, nhưng tỷ lệ tử vong do biến chứng tim mạch và các chứng khác do tim mạch thì vẫn còn rất cao. Do vậy, vấn đề phòng chữa bệnh tim mạch mang tính tiểu đường được đặt ra hết sức bức thiết. Hiện nay, quan niệm chung cho rằng có một số nguyên nhân sau đây gây ra biến chứng tim mạch từ bệnh tiểu đường. 1. Người bị tiểu đường hay bị triệu chứng cao đường huyết liên tục hay gián đoạn, thường xuyên hàm lượng đường trong máu ở mức lớn hơn 11,2 mmol trên lít, tức 200 mg/trăm, là do các mạch máu nhỏ bị biến chứng. 2. Chuyển hóa mỡ bị rối loạn, gây ra triệu chứng cholesterol trong máu cao, nhất là triglycerid tăng cao rõ rệt. Ở dạng bệnh tiểu đường không phụ thuộc insulin thì tổng hàm lượng lipoprotein mật độ cao thường hạ thấp, rất dễ gây ra xơ cứng động mạch. 3. Thường bệnh nhân tiểu đường bị tăng độ dính của máu lại hay có xu hướng tụ máu nên dễ gây ra tắc mạch máu. 4. Đa phần bệnh nhân tiểu đường ngay trong thời kỳ đầu đã bị biến chứng thần kinh thực vật, từ đó ảnh hưởng tới sự điều tiết công năng của tim mạch. Nhiều trường hợp dẫn đến tim đập loạn nhịp, ngất xỉu do bệnh tim gây đột quỵ. Để đối phó với các nguyên nhân gây bệnh nói trên, thì biện pháp tốt nhất vẫn là tích cực khống chế thật hiệu quả đối với bệnh tiểu đường, đưa chuyển hóa đường, protein, mỡ trong cơ thể về mức bình thường hoặc gần bình thường. Đòi hỏi đầu tiên là khống chế điều chỉnh thật tốt chế độ ăn uống về mặt thời gian và định lượng. Tốt nhất là không nên ăn các loại thức ăn nhiều mỡ và nhiều cholesterol. Ví dụ lòng đỏ trứng gà, vịt, nội tạng động vật như tim, gan, thận, não, trứng cá, gạch cua. Các loại cá, mực cần thường xuyên kiểm tra mỡ trong máu. Nếu thấy có triệu chứng mỡ trong máu cao thì phải uống thuốc hạ mỡ trong máu. Cũng cần đề phòng huyết áp cao, tự mình theo dõi huyết áp, khi thấy huyết áp lên thì phải tìm cách khống chế. Ngoài ra, những người nghiện thuốc lá lâu năm cũng góp phần làm tăng nguy cơ biến chứng động mạch như động mạch não, động mạch vành, động mạch thận, làm cho động mạch bị xơ vữa. Nếu đã bị tiểu đường, nhất thiết phải bỏ thuốc lá. 125. Vì sao người mắc bệnh tiểu đường hay xảy ra triệu chứng tăng độ đông đặc của máu? Cách phòng chữa ra sao? Thực tiễn lâm sàng và nghiên cứu khoa học đều nhận thấy rằng độ đông dính của máu người mắc bệnh tiểu đường cao hơn hẳn người bình thường. Các nhà nghiên cứu về biến chứng dòng chảy của máu qua kiểm nghiệm đã đi đến kết luận toàn bộ máu của bệnh nhân tiểu đường đều tăng độ dính, kể cả huyết thanh và huyết tương, độ dính đều tăng cao, sức ép lên hồng cầu tăng, làm giảm khả năng biến dạng của hồng cầu. Nguyên nhân gây ra hiện tượng này là có thể do insulin trong cơ thể người bệnh tiểu đường bị thiếu tương đối hoặc tuyệt đối, làm cho việc chuyển hóa mỡ, protein, đường bị rối loạn. Như vậy, nếu khống chế được hiện tượng độ đông đặc dính nhớt trong máu bệnh nhân tiểu đường, không cho nó tăng cao thông qua việc khống chế bệnh tiểu đường là chính. Ngoài ra có thể kết hợp chữa trị bằng thuốc đông y gây tác dụng hoạt huyết giải tỏa ứ máu hoặc thuốc tây như Bibidiramox aspirin. 126. Bệnh nhân tiểu đường kèm theo huyết áp cao thì phòng chữa ra sao? Nguyên tắc chữa trị huyết áp cao do bệnh tiểu đường là chữa tích cực, chữa sớm, chữa kịp thời, chữa kiên trì. Cố gắng hạ huyết áp xuống gần mức bình thường hoặc trong phạm vi cho phép. Nói chung, ở người trưởng thành thì huyết áp nên khống chế trong khoảng 16 trên 10,7 K3, tức 120 đến 80 mm thủy ngân. Phương pháp chữa trị cụ thể như sau. 1. Hạn chế lượng natri hấp thụ vào. Cố gắng hạn chế lượng natri hấp thu hàng ngày nằm trong phạm vi tối thiểu. Cụ thể, mỗi ngày chỉ ăn vào 2 gam muối natri. Đương nhiên, ăn nhạt muối là một việc rất khó, đòi hỏi người bệnh phải có nghị lực kiên cường và xác định bền bỉ lâu dài. 2. Sử dụng thuốc lợi tiểu và thuốc hạ huyết áp. Việc sử dụng thuốc lợi tiểu phải theo chỉ dẫn của bác sĩ, vì một số thuốc lợi tiểu ví dụ như hydroxychloroquine có thể làm cho nồng độ đường trong máu tăng cao, cũng có thể làm rối loạn dung dịch điện giải, gây ra tình trạng hàm lượng kali trong máu thấp hoặc cao. Nếu như bệnh nhân kèm theo chứng bệnh suy thận hoặc đau thắt tim mà sử dụng thuốc hạ huyết áp quá liều lượng, huyết áp hạ đột ngột sẽ gây ra giảm lưu lượng máu, đưa đến triệu chứng tổn thương chức năng thận nặng thêm, trở thành nguyên nhân mạch máu não hoặc nhồi máu cơ tim. Vì vậy, phải hết sức cẩn thận khi tìm cách hạ huyết áp cho người bệnh tiểu đường kèm theo các ca bệnh suy thận và đau thắt tim. Nói chung, nếu người bệnh chỉ hơi bị tăng huyết áp thì không cần dùng thuốc hạ huyết áp. Ví dụ, huyết áp trong trạng thái giãn nở là 12 đến 15,3 K3, tức 90 đến 115 mm thủy ngân, thì chỉ cần sử dụng thuốc lợi tiểu dạng thiazide là được rồi. Nếu thấy chưa hiệu quả thì dùng thêm glycerin, methyldopa
hoặc clonine nhằm hạ huyết áp từ từ xuống mức bình thường. Khi sử dụng các loại thuốc hạ huyết áp như Risperdal, Metrodopa, Guanidine, phải chú ý khi bệnh nhân bị liệt dương thì nên thận trọng hoặc tốt nhất là không dùng. Ngoài ra còn cần chú ý tránh dùng những loại thuốc gây hiện tượng huyết áp tụt thẳng xuống thật nhanh. Theo kinh nghiệm mới nhất cho rằng loại thuốc Nifedipine chữa cao huyết áp đạt kết quả tốt. Ngoài ra, đối với người bệnh tiểu đường mắc thêm bệnh thận, nếu sử dụng các enzyme chuyển đổi huyết quản, ví dụ như Mecaban axit 37,5mg ngày uống 3 lần, hiện tượng đái albumin giảm rõ rệt, huyết áp cũng có phần giảm. Tóm lại, khống chế được huyết áp cao là một cách chính xác hữu hiệu, có thể trì hoãn được bệnh tiến triển, còn có thể làm chậm suy thận giai đoạn cuối. 127. Làm thế nào để phòng chữa biến chứng mạch máu não mang tính tiểu đường? 1. Lúc thường phải tích cực khống chế bệnh tiểu đường, điều chỉnh đường huyết cao, chú ý tình trạng huyết áp và mỡ trong máu, quán triệt vào cuộc sống ngày thường của bệnh nhân tiểu đường, thực hiện được nồng độ đường trong máu ở phạm vi bình thường, tâm trạng sảng khoái, tâm hồn thanh thản, thanh đạm, không sa đà vào thuốc lá, rượu bia, ăn uống đúng giờ, đúng định lượng. Sinh hoạt có điều độ, giảm ăn mỡ động vật và các thức ăn chứa nhiều cholesterol, ví dụ như lòng đỏ trứng, nội tạng động vật, nhằm điều chỉnh các triệu chứng tai biến mạch máu nhỏ, đồng thời ngăn chặn xơ vữa động mạch phát triển. 2. Chú ý đến các đặc điểm thay đổi dòng máu do biến chứng mạch máu não mang tính chất bệnh tiểu đường. Ví dụ, độ đông dính của máu tăng cao, tiểu cầu kết dính dồn tụ và đông máu. Chọn dùng loại thuốc hoạt huyết và chống tụ máu thích hợp cũng như các loại thuốc chống dồn tụ tiểu cầu như Distran, phân tử thấp, aspirin. Ngoài ra, người bị huyết áp cao còn phải uống thêm thuốc hạ huyết áp nhằm khống chế huyết áp trong phạm vi thích hợp. 128. Khi chữa trị biến chứng mạch máu não do tiểu đường cần chú ý những điều gì? Việc chữa trị tai biến mạch máu não do tiểu đường và điều chỉnh hàm lượng đường trong máu cũng như rối loạn chuyển hóa, trên nguyên tắc cũng giống như chữa trị bệnh tiểu đường không có biến chứng mạch máu não, nhưng trong thực hiện cụ thể còn phải chú ý thêm một số mặt sau đây. Kho sách nói sẽ giới thiệu đến các bạn 5 mặt cần chú ý khi chữa trị biến chứng mạch máu não do tiểu đường. 1. Phòng ngừa các chứng bệnh cùng phát sinh. Do khi chữa trị bệnh mạch máu não cần phải chuyển dịch áp lực thẩm thấu cao, chống mất nước và thông qua mũi bơm thức ăn có hàm lượng protein cao nên rất dễ xảy ra nhiễm toan ceton và hôn mê tăng áp lực thẩm thấu. Do vậy, việc hạ nồng độ đường trong máu, đảm bảo dung lượng máu bình thường và truyền dịch thích hợp là việc làm rất cần thiết. 2. Bất luận bệnh mạch máu não trong thời kỳ cấp tính hay trong thời kỳ hồi phục đều phải thường xuyên kiểm tra đường huyết. 3. Khi điều chỉnh đường huyết cao không được thực hiện quá nhanh để tránh xảy ra trường hợp tụt đường huyết. Nếu như tụt đường huyết hoặc chuyển hóa đường trong máu bị hỗn loạn, có thể dẫn đến tế bào thần kinh bị thiếu oxy, phù thủng, hoại tử, tràn máu ra ngoài hoặc do thấm ra ngoài mạch máu tạo thành những vũng não mềm gây ra tái phát tai biến mạch máu não. Xu hướng là khống chế đường huyết trong phạm vi 11,2 mmol trên lít, tức 200 mg/trăm. 4. Chú ý phòng chống viêm nhiễm. 5. Người bị biến chứng mạch máu mang tính tiểu đường phải áp dụng chế độ chữa trị dần dần từng bước, không được tỏ ra quá nóng vội, để cho người bệnh thích nghi dần dần, không để xảy ra tình trạng huyết áp tụt, dipyridamol, aspirin. Nếu kèm theo chứng huyết áp cao thì phải uống thêm thuốc hạ huyết áp. Hiện trên lâm sàng đa phần sử dụng loại thuốc Nifedipine, Mecaban axit để hạ huyết áp. Tuy nhiên, cần căn cứ vào bệnh tình và chỉ dẫn của bác sĩ để chọn thuốc cho thích hợp. Nếu như người bệnh đã có biểu hiện suy kiệt chức năng thận thì trong chữa trị phải chú ý thêm mấy mặt sau đây. 1. Do khi công năng thận bị suy kiệt thì ngưỡng đường thận sẽ lên cao trông thấy, gây khó khăn nhiều hơn cho việc điều tiết lưu lượng insulin và thuốc hạ đường huyết. Trường hợp này cần căn cứ vào hàm lượng đường trong máu để gia giảm liều lượng thuốc. 2. Nếu người bệnh tiểu đường dạng không phụ thuộc insulin mà kèm theo bệnh thận suy thì cần thận trọng khi sử dụng thuốc hạ đường huyết. Vì thuốc hydrochlorothiazide rất dễ gây ra nhiễm độc axit lactic, làm tăng thêm biểu hiện nhiễm độc nước tiểu, do vậy không nên sử dụng thuốc đó. Thời gian bán suy giảm của thuốc Duochantan khá dài, khả năng hạ đường nhanh đối với người bệnh cao tuổi và kém ăn, nếu sử dụng thuốc này có thể xảy ra tụt đường huyết, nên cũng cần tránh sử dụng. Thuốc chorosulfur probiluria thì chủ yếu nhờ vào sự bài tiết của thận. Nếu thận suy bài tiết kém thì cũng dễ gây ra tụt đường huyết. Vì vậy cũng không nên dùng ở người bệnh thận suy. Hiện sử dụng nhiều nhất là loại thuốc tansibin thuộc sulfonylurea thế hệ 2 với mục đích hạ đường huyết. Cường độ tác dụng của tansibin thấp hơn Duochantan và cao hơn Menthine sulfonylurea. Sau khi uống vào sẽ được hấp thụ ngay,
Sản phẩm chuyển hóa của nó chỉ gây tác dụng hạ đường huyết rất nhẹ. 95% sản phẩm chuyển hóa của tanximin được mật chuyển qua ruột thải ra ngoài. Chỉ có 5% đi qua thận để thải ra qua đường nước tiểu, nên ít gây ra tụt đường huyết, nghĩa là tương đối an toàn, rất thích hợp cho bệnh nhân thận do tiểu đường cao tuổi. Nếu hệ số lọc của tiểu cầu thận ở mức 60 ml trên phút thì có thể sử dụng được, nhưng nếu hệ số lọc của tiểu cầu thận chỉ là nhỏ hơn 30 ml trên phút thì nên chữa trị bằng insulin. Còn các mặt chữa trị khác cũng giống như đối với thận suy nói chung. Đối với các ca bệnh thận mang tính tiểu đường ở thời kỳ cuối, theo tài liệu ở nước ngoài hiện nay, biện pháp thích đáng nhất là cấy thận và cần được tiến hành kịp thời. Cũng có những người chủ trương dùng phương pháp thẩm thấu qua phúc mạc hoặc thẩm thấu qua máu. 130. Chữa bệnh thận mang tính tiểu đường bằng ăn uống có những đặc điểm gì? Nhìn chung, khi người bệnh có triệu chứng đái albumin tương đối nghiêm trọng, nghĩa là lượng albumin thải qua nước tiểu lên đến 100 đến 200 ml. Nói cách khác là một lượng lớn albumin trong cơ thể bị thất thoát qua đường nước tiểu, thì người bệnh sẽ mắc chứng thiếu albumin trong máu trầm trọng. Do vậy, qua ăn uống phải bù đắp nhiều chất protein. Nói chung, lượng protein trong từng bữa ăn nên nâng cao thêm 80 đến 100 gram, nhằm bù lại lượng albumin bị thất thoát. Tuy nhiên, gần đây, một số người trong giới y học cho rằng nên cho ăn uống mức protein thấp, còn lượng muối natri hấp thụ thì phải thấp dưới 2 gram. Mặt khác, đảm bảo đủ năng lượng, nâng cao một cách thỏa đáng lượng hấp thụ carbon hydrate, cố gắng bảo đảm tổng dư lượng không dưới 83,71 kJ. Người bệnh không nên ăn nhiều protein động vật có chứa nhiều amino acid chất lượng cao như trứng gà, thịt gà, mà nên ăn loại thức ăn loại protein chứa amino acid chất lượng thấp như chế phẩm từ đậu. 131. Sau khi phát hiện bệnh thận mang tính tiểu đường thì làm thế nào để bảo vệ chức năng thận? Bệnh thận đồng hành với bệnh tiểu đường khi đã có biểu hiện lâm sàng là đái albumin, thông thường phải mất thời gian từ 3 đến 5 năm thì mới đến giai đoạn suy chức năng thận. Trong giai đoạn này, cần áp dụng biện pháp tích cực chữa trị thì mới làm chậm bước tiến triển này, chủ yếu là phải chú ý mấy mặt sau đây. 1. Tích cực khống chế một cách hiệu quả tăng lượng đường trong máu. 2. Tích cực chữa trị huyết áp cao, cố gắng duy trì mức huyết áp trong khoảng 16,8/11,5 K3, tức 125/85 mm thủy ngân. Khi đã phát hiện biến chứng thận thì việc khống chế huyết áp là tối quan trọng. Thông báo lâm sàng cho thấy nếu như khi bị thận do tiểu đường mà huyết áp được khống chế thì có thể giảm thiểu được đái albumin. Hệ số lọc của tiểu cầu thận có thể hồi phục mức độ bình thường. Ngược lại, nếu như huyết áp không được khống chế một cách hữu hiệu và kịp thời thì chức năng thận càng bị suy giảm tồi tệ hơn. 3. Phòng tránh và tích cực chữa trị viêm nhiễm đường tiết niệu. 4. Trong ăn uống ngày thường, cần chú ý kiểm soát lượng hấp thu muối natri và protein, nên ăn chế độ nhạt muối và ít protein. 5. Tránh sử dụng các loại thuốc có tác dụng dẫn niệu, gây nhiễm độc hoặc có hại cho chức năng thận để tránh tạo ra ảnh hưởng xấu. 132. Thuốc tạo ảnh có gây ảnh hưởng xấu tới bệnh thận mang tính tiểu đường không? Thuốc tạo ảnh gây tổn hại nghiêm trọng đến thận, có thể làm suy kiệt chức năng thận và chức năng thận suy giảm tăng thêm mức độ trầm trọng. Do đó, người bị thận dạng tiểu đường cần tránh sử dụng thuốc tạo ảnh bể thận tĩnh mạch, tạo ảnh huyết quản và tạo ảnh tĩnh mạch khoang dưới. 133. Sử dụng thuốc lợi tiểu như thế nào cho hợp lý? 1. Là phải hạn chế nước và natri trong ăn uống. 2. Là phải sử dụng thuốc lợi tiểu cho hợp lý. Nên sử dụng chung hai loại thuốc lợi tiểu là dạng thiazin và ciboronolactone. Nếu có biểu hiện phù thủng nặng thì nên dùng furosemide và bumetanide. 134. Phòng chữa biến chứng dạ dày ruột mang tính tiểu đường như thế nào? Phòng chữa biến chứng dạ dày ruột mang tính tiểu đường cơ bản nhất vẫn là phải khống chế một cách tích cực bệnh tiểu đường. Phòng chữa biến chứng thần kinh do tiểu đường, phát sinh bệnh dạ dày ruột mang tính dạ dày thường có mối quan hệ đến vấn đề hàm lượng đường máu tăng cao, nên ngày thường cần chú ý điều tiết hàm lượng đường máu. Khi bị đau dạ dày do tiểu đường, có thể uống các loại thuốc giúp hạ tiêu hóa nhanh như Quifuan. Ghi chú, phiên âm của từ tiếng Trung vị phúc an, nghĩa là làm cho dạ dày trở lại yên ổn. Cách dùng của Quifuan là ngày uống 3 lần, mỗi lần 5 đến 10 viên, hoặc sử dụng một số loại thuốc có tác dụng ức chế dạ dày tiết dịch vị như Trangiminua. Ghi chú, dịch tên thuốc theo phiên âm tiếng Trung. Vì loại thuốc này có khả năng giảm thiểu tiết dịch vị ở dạ dày nên làm giảm nhẹ cảm giác đầy bụng sau bữa ăn. Về chế độ ăn uống, có thể áp dụng cách ăn nhiều bữa, mỗi bữa ăn một ít, nhằm đảm bảo đủ chất dinh dưỡng cho người bệnh. Nếu như bệnh tình nghiêm trọng, nôn mửa, không thể ăn được, làm cho người bệnh mất nước và rối loạn chất điện giải, thì phải bù dịch và điều chỉnh chất điện giải.
Bệnh đường ruột do tiểu đường nếu gây ra đi lỏng thì có thể sử dụng các loại thuốc Tây y cầm đi lỏng, ví dụ như Bimucia, Hibocarbonate, Tanabin, Glycinin, Phenolguanidin, keo đông, Aluminium hydroxide. Về thuốc đông y thì áp dụng phương pháp biện chứng để chữa trị, sử dụng các loại thuốc kiện tỳ cầm ỉa chảy, như sâm linh bạch thuật tán. Nếu thấy có triệu chứng đau bụng ỉa chảy, nghĩa gan lách không hài hòa thì gia giảm thuốc chữa đau bụng và ỉa chảy, gồm bạch trực, bạch thược, phòng sông, sơn dược, trần bì. Nếu đi ỉa chảy vào lúc canh năm, chưa rét đã lạnh tay chân, chứng tỏ là tỳ thận dương suy, có thể dùng thang phụ tử lý trung gia giảm bằng tứ thần hoàng, gồm các vị phụ tử, can khương, đẳng sâm, bạch trật, mỡ bổ cốt, nhục động 35. Bàng quang thần kinh mang tính tiểu đường phòng chữa như thế nào? Bàng quang dạng thần kinh cùng phát sinh theo bệnh tiểu đường cùng với các biểu hiện như bí đáy, khó đáy, đáy ít, đầy bụng, có thể chữa trị bằng các phương pháp như sau. Sau đây kho sách nói sẽ giới thiệu đến các bạn 5 phương pháp để chữa trị bàng quang thần kinh mang tính tiểu đường. 1. Xoa bóp và dùng tay ấn vào vùng bàng quang phía trên xương khung chậu, khuyến khích và yêu cầu bệnh nhân cứ 3 đến 4 giờ lại đi đáy một lần. 2. Đối với các ca bệnh trầm trọng thì tiêm dưới da 0,25mg carbaminocholine. 3. Châm cứu vào các huyệt quan nguyên, khí hải. 4. Khi cần thiết có thể tiến hành dẫn niệu nhưng phải đảm bảo thao tác vô trùng, tránh gây viêm nhiễm. Cũng có thể cho dùng thuốc kháng sinh. Nếu áp dụng dẫn niệu thì cứ 4 đến mấy ngày phải tiêu độc một lần. Lúc thường thì tẩy rửa bằng thuốc diệt khuẩn mỗi ngày 3 lần. 5. Nếu áp dụng các biện pháp trên đây không mang lại hiệu quả mong muốn thì phải tính đến giải pháp mổ thông bằng ngoại khoa. 136. Chữa liệt dương mang tính tiểu đường như thế nào? Bệnh nhân tiểu đường nam bị liệt dương là trường hợp thường gặp, tỷ lệ phát bệnh chiếm 30% đến 60%. Liệt dương mang tính tiểu đường đa phần có triệu chứng bàng quang dạng thần kinh. Quan điểm chung cho rằng bệnh tiểu đường gây ra biến chứng cản trở tuần hoàn máu ở các mạch máu đầu cuối cộng với thương tổn thần kinh thực vật dẫn đến liệt dương. Do liệt dương mang tính tiểu đường không đe dọa đến mạng sống nên nó chưa được chú ý đúng mức. Tuy nhiên, đối với bản thân người bệnh thì lại là vấn đề thiết thân. Bác sĩ cần kiên trì thăm hỏi thì mới phán đoán đúng bệnh tình. Ví dụ, tìm hiểu thời gian phát bệnh, mức độ hứng thú tình dục, tâm trạng và khả năng chịu đựng của bệnh nhân để nhận biết và phân biệt đúng nguyên nhân gây bệnh. Ở một số bệnh nhân được chẩn đoán là do bị tiểu đường nên sinh ra liệt dương, nhưng cũng có một số bệnh nhân do tâm trạng hoang mang lo sợ nên sinh ra liệt dương. Như vậy khi hỏi bệnh cần chú ý đầy đủ cả hai mặt bệnh căn và tâm lý, hoặc nguyên nhân thần kinh cũng cần được chú ý đúng mức. Muốn chữa trị liệt dương do tiểu đường thì điều quan trọng đầu tiên là phải khống chế hiệu quả đối với bệnh tiểu đường. Sau đó là chữa trị trực tiếp đối với bệnh liệt dương, kết hợp với liệu pháp tinh thần, động tác tâm lý, giải tỏa các nỗi lo lắng. Ngoài ra cũng cần uống thuốc gây giãn nở mạch máu và các loại vitamin. 130 đề mấu chốt thuốc có thể làm cho huyết quản co giật. 3. Kiên trì vận động một cách thích hợp. 4. Người béo phì tìm cách hạ trọng lượng cơ thể xuống mức bình thường. 5. Bớt ăn các loại có hàm lượng protein và mỡ cao. 6. Thường xuyên kiểm tra tình trạng chân, đảm bảo chân luôn sạch. 7. Đi giày đi tất vừa chân tránh cọ sát xây xước, phòng ngừa viêm nhiễm. 139. Khi người bệnh tiểu đường bị viêm kẽ móng chân, mọng nước, chai sần ở chân thì xử lý thế nào? Bất kỳ một vết xây xước nhỏ nào ở chân người bệnh tiểu đường đều có thể gây ra viêm nhiễm lở loét, thứ phát thành hoại thư hoại tử, nghiêm trọng phải cắt cụt. Như vậy, bệnh nhân tiểu đường cần đặc biệt chú ý giữ gìn đôi chân, hãy phòng tránh ngay từ đầu. Dưới đây xin giới thiệu một số phương pháp xử lý khi xảy ra vấn đề. 1. Viêm kẽ móng. Cách phòng tránh chủ yếu chứng viêm kẽ móng viêm nhiễm là biết cách cắt móng chân cho đúng. Có thể do tuổi cao nhìn không rõ nên cắt vào thịt. Tốt nhất là nhờ người trẻ giúp đỡ sửa móng tay móng chân. Không nên cắt móng chân quá sâu, không được cắt chéo để tránh tổn thương đến kẽ móng. Nếu nhỡ ra gây xước xác thì phải đi nhờ bác sĩ xử lý ngay để tránh viêm nhiễm. Khi đó, người bệnh cần nằm nghỉ để hỗ trợ cho khả năng chống viêm nhiễm và giúp vết thương mau lành. Mặt khác phải uống thuốc kháng sinh để tăng cường đề kháng toàn thân. Ở chỗ viêm nhiễm thì phải sức thuốc, khử trùng, nếu mưng mủ thì phải nặn hết mủ. Cần thiết phải bỏ móng chân cho tiện xử lý. 2. Mọng nước. Nếu bệnh nhân tiểu đường đi giày hoặc tất quá chật, quá lỏng đều có thể gây vết thương do chèn ép hay cọ sát, sau đó sinh ra mọng nước. Không muốn cho mọng nước phát triển thành vết lở loét thì phải uống thuốc kháng sinh. Cố gắng đi tất quá chật hoặc miệng tất thích